Để dọa người bạn nhút nhát, cô gái cố tình lắc mạnh chiếc thang reset trên thang sắt, không ngờ lại làm ốc vít bị lỏng ra. Cảm thấy nguy hiểm, cô gái vội vàng cầu cứu bạn, nhưng không ngờ đã quá muộn. May mắn là cô bạn có được bàn tay lúc này, nhờ đó mà cô gái trên được lên khỏi tháp cao hàng mét. Để cứu người, cô bạn nhanh chóng túm chặt sợi dây trên tháp và bảo cô gái leo lên. Nhưng lúc đó cô ấy bất ngờ bị trượt chân, khiến cô gái ngã xa ra. May mà sợi dây an toàn đủ chắc chắn cứu cô gái thoát chết. Sau đó cô bạn dùng hết sức kéo cô gái lên. Cuối cùng sau nỗ lực của cả hai, họ đã thành công thoát chết trong gang tấc. Tuy nhiên khi hai người đang vui mừng vì thoát nạn, cảnh tượng trước mắt làm họ kinh hãi vì chiếc thang đã rơi xuống. Tháp cao hàng nghìn mét giờ trở nên trơ trọi, làm sao họ xuống được bây giờ lại trở thành một vấn đề lớn. Để sống sót, họ nhanh chóng lấy điện thoại gọi cứu trợ, nhưng nơi họ đang ở hoàn toàn không có sóng. Họ không ngờ chỉ muốn thử thách leo tháp, kết quả lại bị mắc kẹt trên đó. Để cầu cứu, họ vội lục tìm ba lô, lấy ra một chiếc ống nhòm và một khẩu súng tín hiệu. Nhìn xuống dưới thấy có một người đàn ông đang gọi điện. Hai người cố gắng hét lớn từ trên tháp. Người đàn ông thậm chí còn ném giày xuống để gây sự chú ý, nhưng người đàn ông không hề nhận ra có ai đó trên tháp và vẫn tiếp tục gọi điện như không có chuyện gì. May mắn là khi chiếc giày thứ hai rơi xuống và va vào thang, tiếng động đã thu hút sự chú ý của người đàn ông. Đôi giày của cô gái chỉ mới mang một ngày, nhưng cô ấy đã ném nó thẳng xuống từ độ cao hàng nghìn mét, bởi vì cô và người bạn đang bị mắc kẹt trên một tháp sắt cao hàng nghìn mét mà không thể xuống được. Để thu hút sự chú ý của người đàn ông bên dưới tháp để cầu cứu, họ muốn dùng cách này để cho người đàn ông biết rằng có người đang bị mắc kẹt trên tháp. Tuy nhiên, đối mặt với đôi giày bốc mùi từ trên trời rơi xuống, người đàn ông bên dưới không hề để ý đến điều gì bất thường, thậm chí còn tỏ vẻ ghê tởm và ném đôi giày sang một bên. Nhìn người đàn ông đang đi về phía chiếc xe nhà di động gần đó, người bạn liền nghĩ ra một ý tưởng hay. Cô ấy muốn đợi đến khi màn đêm buông xuống, bắn tín hiệu duy nhất mà họ có. Quả nhiên, khi họ bắn pháo tín hiệu, người đàn ông ở xa đã phát hiện ra hai người. Khi thấy hai người mắc kẹt trên đỉnh tháp, người đàn ông lập tức lái chiếc xe nhà di động đến. Hai cô gái trên đỉnh tháp nghĩ rằng mình chắc chắn sẽ được cứu, nhưng họ không ngờ rằng người đàn ông không hề có ý định cứu họ, thậm chí còn vô tình cậy cửa xe của họ và đánh cắp chiếc xe của họ. Thì ra người đàn ông là một tên trộm sống bằng nghề trộm cắp. Nhìn chiếc xe của mình bị trộm cắp mất, hai người rơi vào tuyệt vọng sâu sắc. Cả ngày họ chưa ăn gì, họ hiểu rằng phải giữ sức để chờ đến sáng hôm sau tìm cách cầu cứu. May mắn là họ đã chờ được đến sáng, nhận ra rằng ngồi chờ đợi sẽ chỉ chết. Họ quyết định phải tìm cách để giữ sức. Tuy nhiên, chiếc ba lô chứa nước của họ đã rơi xuống tấm chắn bên dưới. Để sống sót, người bạn quyết định đánh cược. Cô từ từ tụt xuống dọc theo dây an toàn, cố gắng lấy lại chiếc ba lô trên tấm chắn. Tuy nhiên, khi cô vừa tới được vị trí của tấm chắn, phát hiện ra dây và ba lô chỉ còn cách nhau một bước. Để lấy được ba lô, cô bạn bất ngờ cởi khóa an toàn trên người, dùng quán tính để ném mình lên tấm chắn. May mắn là không có gì nguy hiểm. Cuối cùng, cô bạn đã đến được vị trí của tấm chắn, tháo ba lô ra và uống ngay một ngụm nước. Nhưng việc làm sao để mang ba lô lên lại trở thành một vấn đề mới. Thấy trong ba lô có một cây gậy tự sướng, cô bạn liền mở gậy và đưa ba lô lên dây thừng. Sau vài lần thử, cô cuối cùng đã móc được ba lô vào dây. Giờ đây, chỉ cần bám lấy ba lô và leo theo dây thừng mới có thể sống sót. Cô bạn liền nhảy lên và thật không ngờ đã may mắn nắm được ba lô. Người bạn còn lại trên đỉnh tháp thấy vậy liền kéo dây hết sức. Cô bạn cũng cố gắng hết sức leo theo dây thừng. Rất nhanh, cô bạn đã leo lên được đỉnh tháp. Nhưng ngay lúc đó, cô đột nhiên trượt chân và rơi thẳng xuống dưới. Người bạn trên đỉnh tưởng rằng cô đã gặp tai họa, không ngờ khi rơi xuống, cô bạn lại lần nữa nắm được ba lô. Lúc này, người bạn còn lại không kịp suy nghĩ, chỉ cố gắng kéo dây an toàn. May mắn là trời không phụ lòng người, cuối cùng cô đã kéo được bạn mình từ dưới lên. Lúc này, cả hai người cảm giác như vừa tái sinh. Sau khi bổ sung đủ sức lực, họ quyết định dù thế nào cũng phải sống sót. Hai cô gái này không may bị mắc kẹt trên một tháp sắt cao hàng nghìn mét. Do chiếc thang trên tháp đã bị gáy, họ không thể lên cũng không thể xuống. Đáng sợ hơn là điện thoại ở độ cao vạn mét này lại không có tín hiệu để có thể nhận được cứu trợ. Hai người đặt toàn bộ hy vọng vào chiếc máy bay không người lái trong ba lô. Tuy nhiên, khi họ viết xong tin nhắn cầu cứu và chuẩn bị điều khiển máy bay để gửi tới nơi có người, máy bay không người lái đột ngột báo hết pin. Không còn cách nào khác, họ đành đưa máy bay quay trở lại. Trong khi họ đang lo lắng không biết sạc pin ở đâu, cột đèn sáng trên đỉnh ngay lập tức thu hút sự chú ý của họ. Vậy là Becky không do dự leo lên cột đèn. Sau đó, cô tháo bóng đèn ra và cắm nguồn của máy bay vào đế đèn. Nhưng không ngờ, dây cắm quá ngắn nên không thể sạc được. Becky đột nhiên nhớ đến sợi dây chuyền trên cổ mình. Khi cô cắm sợi dây chuyền vào đế đèn, nó thực sự bắt đầu sạc pin. Becky bám chặt vào cột đèn, treo mình suốt hơn 1 giờ. Cuối cùng, pin của máy bay cũng đầy. Nhìn máy bay một lần nữa cất cánh, gần như mang thông điệp cầu cứu đến thị trấn gần đó. Hai chị em cảm thấy vô cùng vui mừng. Nhưng ngay lúc đó, một tai nạn xảy ra khi một chiếc xe tải đâm thẳng vào máy bay, khiến nó vỡ tan. Và sau đó chiếc xe tải cứ thế lái đi mà không hề nhìn lại. Thế là hai người mất đi hy vọng sống sót duy nhất. Điều đáng sợ hơn là một cơn bão lớn đang đến gần. Ngay khi Becky hoàn toàn tuyệt vọng, thì một cảnh tượng còn khiến cô suy sụp hơn. Cô phát hiện ra mặt của người bạn thân đầy máu. Hóa ra người bạn thân đã chết từ khi ngã xuống để lấy chiếc ba lô. Tất cả những gì xảy ra trong ngày hôm đó chỉ là ảo giác của cô. Becky hoàn toàn suy sụp. Ngay sau đó, cơn bão khắc nghiệt cũng ập tới. Nhìn vào đoạn video về gia đình trong điện thoại, điều này lại tiếp thêm cho cô dũng khí để sống tiếp. Cô dùng hết sức lực nắm chặt lấy tháp sắt, cố gắng không để gió thổi mình rơi xuống. May mắn thay, dường như Chúa không muốn đùa cợt cô nữa. Rất nhanh, cơn bão ngừng lại và cô tỉnh dậy. Cô nhìn thấy một con kền kền trụi lông đang gặm nhấm thịt trên người mình. Becky ngay lập tức tóm lấy cổ nó mà không hề suy nghĩ. Cô trực tiếp ném con kền kền xuống và giết chết nó. Lúc này, cô không thể kìm nén cơn giận trong lòng. Sau 3 ngày không ăn, cô lập tức cắn thịt con kền kền. Sau khi ăn no, cô buộc cắp đuôi ngựa của mình lại. Cô quyết định không ngồi chờ chết mà phải liều một phen. Cô nhanh chóng đâm lấy dây an toàn và từ từ leo xuống theo sợi dây. Lúc này, niềm tin vào sự sống khiến cô không còn sợ hãi. Rất nhanh, cô đến chỗ nắp nơi bạn thân mình đã ngã chết. Nhìn thấy bạn thân đã không còn dấu hiệu sự sống, cô đã đưa ra một quyết định bất ngờ. Cô chỉnh sửa tin nhắn cầu cứu trên điện thoại
thoại và nhấn gửi. Sau đó, cô nhanh chóng tháo giày của bạn thân và đặt điện thoại vào trong đó. Cuối cùng, cô buộc chặt chiếc giày vào bụng của bạn thân. Quyết tâm, cô đẩy thi thể của bạn thân từ tháp cao xuống. Cô làm vậy để thi thể của bạn thân giảm chấn cho chiếc điện thoại. Lúc này, cô chỉ có thể âm thầm cầu nguyện trời cao giúp đỡ. Cuối cùng, trời cũng đã rủ lòng thương. Chiếc điện thoại rơi xuống đã thành công tìm thấy tín hiệu và gửi đi tin nhắn cầu cứu. Khi trực thăng cứu hộ đến vị trí của tháp, Becky nhanh chóng được giải cứu. Nhìn thấy cha mình đến, Becky chạy vào vòng tay ông và bật khóc nức nở. Cuộc sống chỉ có một lần, đời người không thể quay lại. Bộ phim kết thúc tại đây.